Hôm nay tôi chia sẻ chủ đề cách bứt phá doanh số cho trường Anh ngữ. Nói đến hai cái chữ bứt phá thì anh chị nghĩ đến ai là người sẽ bứt phá doanh số cho trường ạ? Không ai khác, đó chính là khách hàng. Bởi vì nếu như khách hàng không có gia tăng số tiền và số lần mua nhiều hơn thì trường bán được ít hơn. Trường bán được ít hơn thì trường không bứt phá được doanh số. Cho nên nhiệm vụ của trường là cần phải giúp khách hàng mua nhiều hơn, cụ thể là mua lộ trình học dài hơn và mua thêm các cái sản phẩm vệ tinh bên cạnh cái sản phẩm chính của trường. Thì sau đây là một số cái chia sẻ giúp cho trường có cái giải pháp để thúc đẩy khách hàng mua nhiều hơn. Rồi, chia sẻ thứ nhất đó là trường cần có cái chiến lược làm giá. Chiến lược làm giá là để làm giảm cái sự nhạy cảm về giá đối với khách hàng. Sự nhạy cảm này thông thường liên quan đến cái yếu tố về kinh tế của khách hàng. Do vậy, trong cái chiến lược làm giá, trường cần phải tính toán hai thứ. Thứ nhất, tính toán rất là kỹ lưỡng về khả năng chi trả của tệp khách hàng trong khu vực mà trường mình đang hoạt động kinh doanh. Thứ hai, đó là mình thiết kế trong cái chiến lược làm giá, mình cần phải thiết kế một cái khóa học phí dẫn đến cái khóa mà mình muốn bán hay là cái lộ trình mà mình muốn bán. Ví dụ nếu như mình muốn bán khóa dài thì mình thiết kế khóa học càng ngắn thì càng cao giá. Một cái ví dụ rõ ràng hơn là giả sử trường có lộ trình là 12 khóa học. Nếu trường muốn điều hướng khách hàng mua lộ trình khóa học 4 khóa một lúc thì học phí của cái khóa thứ tư, 4 cái khóa này là phải học phí ưu đãi đủ sâu. Khách hàng phải thấy sự chênh lệch quá lớn khi mà mua một khóa và mua 4 khóa. Giảm sâu đến cái mức là khách hàng thấy đây là một cái cơ hội đủ lớn, bỏ thì mất, mà mất thì rất là tiếc. Lúc này khách hàng sẽ mặc định là muốn mua một cái lộ trình dài 4 khóa để cho nó lợi hơn, bởi vì học là một quá trình. Cái chia sẻ thứ hai là trường cần điều chỉnh cái kế hoạch kinh doanh để giúp cho khách hàng thay đổi cái hành vi chờ sales vào cuối tháng. Trong cái kế hoạch kinh doanh này thì trường cần tính toán cái điểm rơi của các cái chương trình thi đua và các cái chương trình ưu đãi. Ở đây có các cái thời điểm đầu tháng là thời điểm mà khách hàng mới nhận lương nè, tiền còn rủng rỉnh nè, quyết định xài tiền dễ hơn và lỏng tay hơn là cuối tháng thì bớt tiền rồi cho nên có thể chặt tay hơn. Rồi, thời điểm thứ hai là thời điểm vào cuối tháng thì sale chạy số nỗ lực hơn rất là nhiều đầu tháng. Tuy nhiên, nếu như các anh chị chỉ đổ các cái chương trình vào cuối tháng thì phải cân nhắc đến cái yếu tố năng lực của team sale mình. Nếu như mình rót chương trình xuống vào cuối tháng đội sale của mình yếu và không có cái kịch bản push sale thì rất là khó thành công. Chúng ta cần lưu ý đến cái tỷ lệ conversion rate của từng sales và cái số ngày convert trung bình từ khi mà nhận lead ra tới hợp đồng của trường mình. Rồi, thời điểm thứ ba đó là thời điểm vào các cái sự kiện, ví dụ như Black Friday, 6 tháng 6, 7 tháng 7, 8 tháng 8 hay là 25 tháng 12 đó, và những cái thời điểm sự kiện đặc biệt trong tháng. Đây là những thời điểm rơi chúng ta đều có thể rót cái chương trình thi đua và chương trình promotion xuống cho team các anh chị ha. Rồi, cái chia sẻ tiếp theo là chúng ta thấy ở đâu cũng sẽ có các cái khách hàng có kinh tế và nhu cầu khác nhau, đúng không ạ? Chia sẻ thứ ba này là trường cần phải tối ưu hóa những cái nguồn lực trường sẵn có để cho khách hàng thỏa mãn đa dạng nhu cầu trên một sản phẩm nha anh chị. Ở đây bình thường mình bán hình thức là khóa học cố định là sĩ số nhiêu đó, số tiền nhiêu đó, số giờ đó, khung giờ đó. Ở đây mình có thể là bán theo hình thức là bán lớp học. Hình thức này nó khá giống với hình thức bán khi mà mình đánh corporate sales đó, nó chỉ khác nhau về location thôi. Ở cái hình thức bán lớp học này thì các học sinh và học viên người ta vẫn đến trường mình để học, còn cái hình thức corporate sale thì mình đến công ty người ta để dạy. Rồi, như vậy thì mình cần phải đa dạng hóa cái nhu cầu thể hiện ở các cái dạng là sĩ số, giáo viên, chương trình
và số giờ học lịch học. Ví dụ về cái dạng là đa dạng hóa về sĩ số các anh chị ha. Giá một lớp học đại trà của trường là 100 triệu cho 25 học viên. Như vậy thì với những cái khách hàng khá giả, không có muốn đông nhiều, khó tương tác, họ chỉ muốn học 5 người thôi, thì mình lấy 100 triệu đó chia cho 5. Dạng này thì không có customize hoành tráng gì đâu các anh chị, chỉ là mình giới hạn cái đầu trên của cái sĩ số mà thôi. Rồi, ví dụ như đa dạng hóa về giáo viên, đó chính là cái tỷ lệ giữa giáo viên Việt Nam và giáo viên nước ngoài. Mình cần lưu ý là dạng này chỉ có thể thực hiện gọi là suôn sẻ khi mà mình có nguồn lực giáo viên dồi dào anh chị ha. Rồi, một cái nữa là đa dạng hóa về chương trình học. Cái dạng này chỉ có thể xảy ra khi trường mình có hai cái chương trình là chương trình Việt Nam và chương trình nước ngoài. Về cái số giờ học và lịch học thì cái dạng này phụ thuộc rất là nhiều vào cái cơ sở vật chất cũng như là cái khung giờ vàng của trường các anh chị. Rồi mình có một cái lưu ý là cực kỳ khó để mà mình có thể trường tự gom các cái cá nhân thành một nhóm mà thỏa mãn cả 4 cái dạng này. Mà cái dạng này á, nó chỉ xảy ra khi một nhóm đã sẵn sàng rồi, có một người leader của nhóm đó, họ đến và họ yêu cầu cái đa dạng hóa này. Lúc này á, cái người tư vấn viên của mình chỉ cần hỏi là nhóm của bên anh chị là bao nhiêu người để mà tư vấn viên chia tiền ra và báo học phí thôi. Cái dạng mà thường xảy ra hơn và dễ xảy ra hơn để mình đa dạng hóa đó là về sĩ số và chương trình học, mà nó không ảnh hưởng đến cái vận hành của trung tâm mình nhiều anh chị ha. Chia sẻ thứ tư đó là trường cần có cái chính sách honeymoon để giải quyết cái vấn đề liên quan đến lòng tin của khách hàng. Mục tiêu của mình vẫn là giúp cho khách hàng hoàn thành được cái chương trình và đạt được đến cái outcome cuối cùng, đó là một lộ trình dài, không phải chỉ một khóa học. Rồi, và chính sách honeymoon này cho phép khách hàng nhận được ưu đãi đủ sâu trong 2 tuần kể từ lúc mà khách hàng đăng ký cái khóa học ngắn đầu tiên. Tôi từng chứng kiến cái tình huống là nhiều bạn sale chỉ muốn là convert khách hàng mình chốt cái khóa dài mà không chốt cái khóa ngắn luôn, hoặc là để dành cái khách hàng này qua đến cái chương trình ưu đãi hơn nữa của tháng sau rồi mới chốt, nhưng mà vô tình thì nhiều khi làm rớt khách hàng này luôn và không còn cơ hội để upsell nữa. Thì mình thì rớt doanh số, trường thì rớt doanh số, còn khách hàng thì mất đi cái cơ hội để được học ở một cái nơi chất lượng. Vậy thì chính sách honeymoon sẽ cho phép giải quyết cái tình trạng này các anh chị. Vì sao là sau 2 tuần thì mình cho phép họ upsell trong 2 tuần? Bởi vì 2 tuần là cái thời điểm mà khách hàng cảm thấy vui nhất và cảm thấy tiến bộ nhiều nhất. Anh chị cũng biết là ở những cái bài đầu của cái khóa học đầu tiên thì cái người học viên chưa có học được gì nhiều hết, mà bản thân họ là sở hữu một cái lượng kiến thức nhỏ nào đó rồi. Cho nên là vai trò của cái người giảng viên lúc này là họ sẽ khai thác để cho người này gọi là dùng hết cái nội lực họ đang có và động viên để cho họ dùng với một cái sự hỗ trợ khiêm tốn về cái lượng kiến thức. Như vậy những gì mà học viên họ đang dùng, họ đang tuôn trào ra là những điều mà họ đã biết. Đó, mình chỉ có chỉnh sửa họ một chút nữa thôi. Như vậy thì lúc này khi mà mới vào tầm khoảng 1-2 tuần, có nghĩa là nếu một tuần học 2 buổi thì chỉ mới học được có tầm khoảng là 4 buổi hoặc 4 buổi thôi. Thì lúc này là họ cảm thấy là gì? Tôi có tiến bộ hơn lúc trước và tôi đang cảm thấy vui vì cái cảm giác tiến bộ này. Cho nên là trong 2 tuần này mình chăm sóc thật là kỹ, thật là quan tâm. Sau này cũng vậy, nhưng mà ý là trong 2 tuần đầu thì chăm sóc kỹ hơn, và cái người giáo viên động viên để cho người này dùng tiếng Anh càng nhiều càng tốt. Thì trong một tuần đầu nếu mà các bạn sale quan tâm thì chỉ là thăm hỏi thôi, tuần thứ 2 mới là dí chốt nha các bạn. Đó, như vậy thì cái chính sách honeymoon của trường, ngoài cái việc là giúp cho trường có thể chuyển đổi cái số lượng học viên này thành mua cái lộ trình dài hơn mang về doanh số cho trường, mà đây cũng còn là một cái chính sách rất nhân văn để cho học viên thấy rằng trường muốn đồng hành cùng với các anh chị trên một cái lộ trình dài để anh chị đạt được cái kết quả cuối cùng anh chị ha. Chia sẻ thứ 5 đó là trường cần có các cái lộ trình giúp cho khách hàng phát triển toàn diện. Lộ trình khung này nó sẽ có cái sản phẩm chính và các cái sản phẩm vệ tinh.
khách hàng mua các cái sản phẩm vệ tinh riêng rẽ hoặc là mua kèm cái sản phẩm chính thành cái combo. Thì cái sản phẩm vệ tinh á, nó phải có sự liên quan đến outcome mà khách hàng mong muốn, và các cái nội dung bổ trợ không được chồng lên nhau hoặc là nó không liên quan gì nhau cả thì không được. Đó, nó phải bổ trợ cho nhau. Mình hình dung á, nó cũng giống như là tại các cái nhà hàng vậy đó, sản phẩm vệ tinh có tác dụng là làm thăng hoa cộng hưởng hoặc là làm dịu đi một cái gì đó. Ví dụ ăn đồ nướng dầu mỡ cay thì mình phải uống đồ uống có gas, đúng không các anh chị? Rồi, trong giáo dục thì khách hàng khi người ta mua cái sản phẩm vệ tinh là vì khách hàng mong muốn có cơ hội thay đổi toàn diện hơn, trở nên professional hơn. Vậy thì ví dụ như với khách hàng là người lớn thì cái sản phẩm chính là sản phẩm tiếng Anh rồi, thì cái sản phẩm vệ tinh có thể là các cái chuyên đề về kỹ năng họp nè, bằng tiếng Anh hoặc bằng tiếng Việt, kỹ năng báo cáo công việc bằng tiếng Anh chẳng hạn, rồi vân vân. Rồi nếu như học viên của các anh chị là còn nhỏ hoặc là học sinh thì có thể có những cái sản phẩm chính là tiếng Anh rồi để giúp con đạt được các cái kỳ thi và phát triển ngôn ngữ. Ngoài ra còn có thể có các cái sản phẩm vệ tinh là các cái sản phẩm liên quan đến tư duy, phát triển nhân cách đó, kỹ năng sinh tồn, ví dụ như là làm sao để vượt qua hỏa hoạn trong lớp học, phòng học hay là ở nhà, làm sao chống đuối nước. Đó là những cái sản phẩm giúp để cho người ta trở nên tốt hơn, phát triển toàn diện hơn. Như vậy thì mình lưu ý là cái chính sách giá dành cho cái sản phẩm combo nó cũng cần phải có sự ưu đãi đủ sâu và cho thấy sự cách biệt rõ rệt giữa cái mua riêng và mua combo anh chị ha. Tôi vừa chia sẻ với anh chị 5 cái hướng dẫn để gia tăng cái số tiền mua trên một sản phẩm cũng như là số lần mua của khách hàng, từ đó mình có thể bứt phá doanh số. Thì cái việc mà trường giúp cho cái khách hàng mua nhiều hơn chính là cách giúp cho khách hàng có cái sự thay đổi tích cực toàn diện, chứ không phải chỉ là mang lại sự giàu có riêng cho trường. Vì sao tôi nói như vậy? Là vì khi mình mua một lộ trình dài hơn thì hoặc là mua thêm các cái sản phẩm vệ tinh thì người học người ta có thể học được đủ lượng kiến thức, dùng cái kiến thức đó linh hoạt hơn và cải thiện toàn diện hơn các cái năng lực của họ. Như vậy thì sứ mệnh của giáo dục là giúp cho học viên trở nên toàn vẹn hơn, và sứ mệnh của nhà trường là mình phải thúc đẩy được khách hàng mua được nhiều hơn những cái khóa học chất lượng của mình để cho họ được phát triển toàn diện. Như vậy thì chúc cho các anh chị thành công áp dụng một hoặc là nhiều trong các cái giải pháp này.